bạn đang ngay trong ngày happy biệt đầy dân thờ dương trong ngày chập bụng nè prai MacBook Pro series 5 Chapi Eli 2013จะដល់ហើយមួយ2015ហ្នឹងហើយតែចង់ឲ្យ upgrade ហើយ SSD ព្រោះថាពួកអាស្រ័យហ្នឹងពេលយើងចង់ upgrade SSD វាពិបាកដោយសារថាតតែយើង upgrade replace ពួកអា SSD របស់ឲ្យ model MacBook ហ្នឹងហ្មងព្រោះវាអត់មានប្រភេទ SSD ហ្នឹងវាអត់ដូចគេទូទៅទេប្រើ M2 ឬក៏SATA អីទេវាប្រើ SSD ប្រភេទពួក Apple អញ្ចឹងមកអញ្ចឹងឯហ្នឹងចង់ប្រាប់ពីរបៀបដែលធ្វើម៉េចយើងអាចប្រើ SSD ប្រភេទ M2 យើងអាចចូលទៅ upgrade ពួក MacBook Pro series ហ្នឹងបានអញ្ចឹងអាហ្នឹងអត់អីពិបាកទេឥឡូវគេមាន adapter មួយដែលយើងអាចដោតឲ្យ SSD ប្រភេទ M2 ហ្នឹងចូលទៅហើយយើងដោតចូលនឹង adapter ហ្នឹងទៅ adapter ហ្នឹងវាដោតត្រូវនឹងជើង SSD របស់ MacBook Pro ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយ adapter ហ្នឹងយើងអាច order ពី AliExpress បានព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងថានៅស្រុកខ្មែរយើងក៏មានកន្លែងណាលក់អត់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំ order តាម AliExpress ហ្មងនឹងហើយ link សម្រាប់ adapter ហ្នឹងខ្ញុំដាក់នៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងបានឥឡូវអានេះ MacBook Pro ខ្ញុំដូរហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអាចពីមុនមកspec របស់វាSSD ហ្នឹងតែ 128GB ទេអញ្ចឹងវាពិបាកព្រោះមែនតើយើងចែក Windows ផងចែក MacBook ផងវាពិបាកប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ទិញ M2 មួយ M2 របស់ Samsung នេះ Samsung 470 Evo Plus ហ្នឹង 500GB យកមកដាក់ហើយហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងឥឡូវខ្ញុំបើកបង្ហាញដែលខ្ញុំដូរហើយជោគជ័យណាបង្ហាញនេះចូលនេះច្បាស់ជាង system report ចូលក្នុង NMV Express នេះ Samsung SSD 470 Evo Plus 5GB ខ្ញុំដូរហើយហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងប្រាប់ខ្ញុំនឹងបើកខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញម្ដងទៀតឲ្យច្បាស់នៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងហើយថា adapter ហ្នឹងរៀងមិនហើយយើងដាក់មិនអីមិនអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយយើងត្រូវការមូលយើងត្រូវការទូរវិទ្យាប៉ុណ្ណាសម្រាប់មូលមួយបើកកំហូបcover ខោមានណាដើម្បីបើកហើយយើងដាក់យើងដោះដាក់ SSD ហ្នឹងហើយអានេះ SSD ដែលខ្ញុំបោះ original វា 128GB ហ្នឹងខ្ញុំដូរចេញខ្ញុំដាក់នេះយើងដោតមក adapter វាទៅហើយយើងដាក់ចូលទៅហ្នឹងហើយចឹងអត់អីខ្ញុំបង្ហាញពីរបៀបដោះដូរមកអញ្ចឹងហើយយើងប្រើscrewdriver ប្រភេទអីខ្លះហ្នឹងហើយអូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមុនដំបូងយើងធ្វើការបិទ computer សិនទៅបិទ MacBook យើងហ្នឹងទៅ shut down វាហ្នឹងហើយសម្រាប់ទូរវិទ្យាដែលត្រូវដោះកំហូបក្រោយមក MacBook នេះវាប្រភេទមុខកាត់វា 1.2 គុណនឹង 30 មីលីហើយប្រភេទផ្កាយហ្នឹងហើយ link សម្រាប់បើថាពិបាកហើយខ្ញុំ
em đặt link link để nhom tinh kia lì spray máu thu set nó screwdriver set nó nhom tinh kia lì spray máu ok năng nhom năng dùng hẹp bộ hẹp mua chào để nơi cầm hộp khổm đấy hay anh ấy tu chương anh ấy một cái là son chuyện vậy năng dùng hẹp mua là trường rồi SD nó không rồi MacBook Pro năng này ok chẳng nhom bảo thế đây ra là nhom phở tu sạp thòn chứ chẳng to lại hay nhom phở cán đầy cán chứ nhưng to bật thấy nhom mua thấy mình nhom thọ to tiền ok chẳng nhom mua xanh chẳng ok lấy chuyện đó sao khóc luôn nó tranh ói nhưng ai đi mua khe khổng mà bán nó ngày mua máu xuống đây nó ngày để ra tiếp tục bị hiện ngật sang tổ purple mỏ cho môn đồ bố thật đỏ hiện đỏ sai cái này từ thông máu để xa tha dương đi cái này kia tới cũng ai viêm bao miền phơi này là con bọt này chắc rồi dân tập phải long rồi miền trà đỏ này biêm không ấy capacitor nhưng pa tới slot ai khôi bọt năng chắc những đòn năng tranh năng chia sẻ thì mùi để một chập tam thừa ca đỡ bật lửa bò đó để đào battery năng tranh năng hay bờ vô lò thế bởi bên miền sổm đáy nhưng bẹ sổm đáy một từ để xa tha đáy dân ai miền chiết phèo chiết ấy chứ chẳng dân pe dân can đâu dân pa bọt lại là mùi để chiếc khương đáy khương chỉ là thiên chứ nhưng ai pa về từ chỉ trẻ rồi còn là nằm thằng ấy chứ nó về lọ chẳng bầm bây giờ lọ dân ai liên đáy sát còn mời mình chuyển bờ chiết ấy này chọn đáy để có bẹ sổm đáy hay bẹ sổm đáy mình dán tiếp với ai chui lột đáy dân miền chai rồi còn tập ấy nó chọn đáy chứ vì bậc ca mọi là chai trong việc lòng một bó tới ai khôi bó chẹ thà tình trạng thật là ngày tay còn ca nó bố cứ đo battery connector này tranh năng tranh chẳng mà đi thao lương bot cứ ở miền thực tế nhưng ai thời cả bàn chẳng muốn năng nhung chạy tha screwdriver phở son trình bày đến phần mẹ này phở bộ mình là son trình bày ní mẹ này phở bộ này T4 để cổ biết T4 hay dùng từng bộ này nè năng mua tranh đó chứ bộ tranh đó lấy dương đầu hai rồi sao dương đổ bằng thì khơi chứ cái vật mẹ này SD với bộ này nè anh thuê là Samsung đây còn ta chương cái này kia nhé chương với đôi bộ âm thu chương với xe chương về chương đọc hào giá giờ dương đi mua với bà đấy mũi trên nhà khởi đây nè chẳng nâng ấy đi SD với phần y tế SD với trong nhầm đỏ rồi trăm thì to tôi nhầm thư cả đáy pi đo tập ở đáy pi bằng ba nâng này chẳng tôi nhầm đỏ hay trong nhầm to tiền nâng này nhỉ đỏ hay nè đạp tờ về xe thả âm thu anh GFS thu MacBook nè thì anh sẽ bàn hôm nay sẽ bàn một pi pon đọc bấy đó pi pon ampere mình pi pon đọc hẻm hay đọc pi pon ampere đó ai early rồi còn mình pi pon ampere nâng chả pi early pi pon đọc bấy đó nâng này cho đọc tên score đó rồi ai sẽ đi pi pon ampere nâng này hay ní âm thu nắng âm thu này khởi chẳng học chương âm thu về copy bị chương bao original SD năng khởi chương với copy nó vì mình chỉ là mua được cái bàn tay còn này hiện thông chiêng chỉ là bàn tay rồi trường về sòng tháng đấy vì anh ấy
ពួកអាSD original នេះធំជាងឃើញទេអានេះM2 នេះវានេះវាស្តង់ដារវាអញ្ចឹងហើយ M2 NVMe អានឹងលឿនណាស់ដាក់ទៅលឿនខ្លាំងជាងoriginal នេះទៀតអញ្ចឹងដាក់នេះទៅ performance បងអានេះបានតាំងវារៀងថ្លៃមែនប៉ុន្តែperformance របស់ MacBook Pro យើងបាន storage ធំជាងមុនហើយspeed របស់ read របស់ speed read drive របស់ហើយរបស់ storage របស់ SD យើងក៏លឿនជាងមុនដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអានេះ adapter ហើយ order ពី AliExpress អត់ថ្លៃទេថោកទេតែអ្វីដែលថ្លៃគឺនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងគ្រាន់ដោតចូលទៅក្នុង adapter ទៅហើយដោតចូលក្នុងរននេះ port SD ហ្នឹងទៅអាចប្រើការដែរប៉ុន្តែអាហ្នឹងអាចមានមួយទៀតអាច SD យើងត្រូវ format partition មិនសិន partition ឲ្យស្គាល់ partition របស់ MacBook ណាអញ្ចឹងឡើយហ្នឹងអាចបបាបន្តិចអាចបបាហ្នឹងអាចតអ្នកគេចេះខាង MacBook ហ្នឹងដែរបានស្រួលហ្នឹងហើយប៉ុន្តែរបៀប install គឺតែប៉ុណ្្នឹងអត់មានន័យបបាហ្នឹងហើយយើងត្រូវការថា adapter screwdriver ហ្នឹងមានតែពីរប្រភេទហ្នឹងមានតែពួកអានេះ1.2 នេះហើយនឹងពួក T4 នេះ T4 អត់ច្បាស់ T4 ហ្នឹងមានពីរប្រភេទហ្នឹងយើងអាចទៅការដោះដូរបានហើយអត់អី link ចាំខ្ញុំដាក់នៅក្នុង link គ្រឿងអស់ហ្នឹងចាំដាក់នៅក្នុងហើយវីដេអូហ្នឹងហើយដាក់នៅ comment description ហ្នឹងហើយមានតែប៉ុណ្ណឹងព្រោះអាហ្នឹងខ្ញុំពិបាកដែរថាមុនដំបូងពេលមុនដំបូងហ្នឹងវាពិបាករក SD ហ្នឹងឲ្យវាថ្លៃខ្លាំងក្នុងការ replacement ហ្នឹងហើយពិបាកមែនតើប្រើ storage 128GB គឺពិបាកសម្រាប់ computer អញ្ចឹងពេលចេញ adapter នេះមកវាល្អយើងអាចប្រើ M2 បើយើងគិតថាពួក Samsung ថ្លៃយើងអាចទិញពួក Western Digital WD ហ្នឹងអាចប្រើបានហ្នឹងហើយហ្នឹងខ្ញុំមើលវីដេអូគេតដែរណាថាប្រើបានគាត់ថា speed វា slow ជាងមុនអញ្ចឹងណាអត់មិន slow ទេថា speed វាអត់ដល់នេះទេដល់ពួក Samsung នេះទេប៉ុន្តែគេថាលឿនជាង original ដែរហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងវីដេអូតែប៉ុណ្្នឹងហើយមានចង្អល់អីសួរអាចសួរនៅក្នុងcomment បានដោយសារថាវីដេអូខ្ញុំធ្វើដំបូងខ្ញុំចេះចង់ចែកម្លែកទៅដោយសារខ្ញុំគិតថាអ្នកដែលមាន MacBook គឺមានបញ្ហានឹងច្រើនហើយអត់ដឹងថាគួរ upgrade មិនទេណាអញ្ចឹងលោកវីដេអូហ្នឹងទៅគាត់បើទៅឃើញអាហ្នឹងអាច comment សួរក្នុងវីដេអូហ្នឹងក៏បានដល់ឡែកណាខ្វះខាតអីឆ្ងល់អីអាចសួរថែមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអរគុណមានតែប៉ុណ្្នឹងហើយ